Tân Gia anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Cho nên chân thành cảm ơn quý quan khách đã không quản ngại đường xã xa xôi, bớt chút thời gian và ngọc quý báu của mình cùng trở về đây tham dự buổi lễ mừng Tân Gia của anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, thưa quý vị khách quý thân mến, không để quý vị phải chờ lâu thêm nữa, ngay sau đây sẽ được trân trọng kính mời vợ chồng anh chị Hạnh Thái sẽ cùng di chuyển về sân khấu để ra mắt tới toàn thể quý vị khách quý trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin được trân trọng và kính mời ạ. Và xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía ngoài cổng ngôi nhà mới của anh chị để cùng chào đón siêu diện của anh chị Hạnh Thái trong buổi trưa ngày hôm nay, và cùng nổ một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón siêu diện của anh chị Hạnh Thái được không ạ? Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt quý vị ơi! Xin mời toàn thể quý vị sẽ cùng nổ một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón siêu diện của Tân Gia anh chị trong buổi trưa ngày hôm nay được không ạ? Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt, thật nồng nhiệt không quý vị ơi! Quả thật là hôm nay thì vui từ trong bếp ra, vui từ ngã bảy ngã ba vui về, niềm vui thì đang đến tràn trề, niềm vui có cả làng quê rộn ràng, mà rộn ràng tiếng nhạc lời ca, niềm vui tất tận Sơn La Hòa Bình, niềm vui có cả tâm tình để dẫn chương trình cùng liếc nhạc Ốc An. Nhận lời mời của gia đình và nhận được cánh thiệp hồng trao tay thắp tình của Tân Gia gia chủ, trung tâm tổ chức thực hiện Xoan Sợi cùng với MC Doãn Đồng Hà Theo, cùng với nhà quay phim chụp ảnh YouTuber Mường Lầm TV lại được trở về với miền quê hương thân thương và trìu mến, cùng ban tổ chức long trọng đoan báo tin vui. Chương trình đại lễ mừng Tân Gia anh chị Hạnh Thái xin được chính thức bắt đầu. Một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt quý vị ơi! Vâng, xin được trân trọng cảm ơn màn bắn pháo hoa rất là chuyên nghiệp của trung tâm tổ chức thực hiện Xoan Sợi rất nhiều. Sở chiếc bò chiếc mè chiếc pì lòng phạc sườn sang bón của mía yếu ai Hạnh Hái khâu hơn hỉ qua, chẳng dườn nặng hơn ải của trắng ni không lớn, chẳng dườn nặng hơn em của trắng ni không lì, chẳng dườn lại pì lại mua của trắng tăng đầy hơn nhớ làng sùng xanh khai nì, pì pan na chẳng sáu nặng hơn lờ má ló cần nê ha, chẳng sáu nặng hơn lờ má lầu chẳng hề bền hơn mi ế lầy hơn sầy mi lại tàng tè na pì lòng ơi. Các nì bà nông hô cờ trắng kiếm ma hà lầy mưa lì bên trần mưa sần bên chép mưa nẹp chép lì vì chân bận mà tránh lời mới mà còn là nơi để xây dựng những ước mơ và kế hoạch, nơi góp trồng tình cảm và tạo dấu ấn của cuộc sống. Vâng, thưa quý khách quý trân trọng và kính mến, trong cuộc sống của mỗi con người chúng ta, ai cũng mong ước cho mình có được một niềm vui trọn vẹn, và gia đình anh chị Hạnh Thái cũng đã có được niềm vui, niềm hạnh phúc ấy. Sau bao nhiêu năm cố gắng phấn đấu thì giờ đây gia đình anh chị đã xây được cho mình một ngôi nhà rất là khang trang, mà có thể nói ai cũng hằng mong ước, và niềm vui, niềm hạnh phúc ấy được nhân lên rất là nhiều khi giờ đây có được hiện diện đông đủ của toàn thể quý vị đã đến chung vui và chúc mừng cho gia đình của mình. Và để bày tỏ niềm biết ơn sâu sắc nhất đến toàn thể quý vị khách quý có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay, xin được trân trọng kính mời một người đại diện cho Tân Gia chị Hạnh Thái sẽ có đôi lời phát biểu cảm ơn tới toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời bác ạ. Đây là cho phép toàn thể phát khẩu xã Tẩu Mương đó là khỏi đó là bên ải đó là Hạnh có phú Quảng Hải giàu Hạnh. Đây là hay là đu tàu đâu có trên là cốt làng bản làng Mương có hưởng phí mu đó là tàu lừa hơn của mỹ hương gọi ngân thầy đằng sáu chẳng là honor chi phí ni đó là kiếm này lép để ngồi chẳng tổn một thơ ở trang vậy mà trên làng luôn khang trang thế là trắng mươi chính khu bạn bè đó là xá tàu xá nửa bạn xuống quần phủ quần đô bản xuống đó là trăng mini mùi bên trăng mùi chém bên nam thế là tổng tàng bán khẩu vay cáo mươi bạn vương bò mè bản tử hương nửa xá tử xá nửa bò mè của hạt tanh đung sùng cửa đi bùa kiểm vậy ba thủ chua thăm phố bia đu tàu còn còn cho tàng nà chúc mừng ở bò mè nòng nung đu đàn bản tử xá nửa đâm đâm hảo khăn còn má đó là kiến lầu đó là mắn là chăn ninh khăn trai
đó là bay, đó là ỉn muôn, đó là nhảy xích, nhảy ban, quấy cùng, đó là chúc hậu, đó là bạn bè, đó là đô làm, đâm đâm hào khăn trên trên mà cùng, vậy xong là không khỏi như tăng, cả những phần đâu. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn những lời phát biểu rất là chân tình của bác đại diện cho Tân Gia anh chị ngày hôm nay. Kính thưa quý vị khách quý thân mến, để tục chương trình xong buổi trưa ngày hôm nay xin được trân trọng và kính mời đại gia đình là những người con của anh chị Hạnh Ái sẽ có những món quà yêu thương để tặng đến anh chị ngày hôm nay. Và xin được trân trọng kính mời con gái cùng với con gái nuôi, con nuôi Lò Thị Vuông và Lò Thị Tương sẽ cùng di chuyển về sân khấu để trao món quà yêu thương, món quà ý nghĩa cho anh chị ngày hôm nay. Vâng, xin được trân trọng và kính mời ạ. kiểm tra chén ở đâu làm pin nòng ấy, từ đây với hành thái tuyến cho nó pin nòng nữa, lẩu tét phòng xe dẻo lên pin nòng ấy, giao thông phòng bay đâu vẫn làm pin nòng nữa, nhất là suy nghĩ chân những là năng tổ âm thanh ánh sáng nào chân nào hành nó pin nòng nữa. Vâng, xin trân trọng cảm ơn vợ chồng anh chị Tân Gia rất nhiều. Vâng, một lần nữa xin trân trọng cảm ơn anh chị rất nhiều.